Hiện tại thì tay của Kỳ Lân đang đeo chiếc đồng hồ Rolex Direct size 40 này rất là hài hòa hợp luôn. Và nó vui là tay Kỳ Lân giống như là sinh ra để đeo đồng hồ chính hãng của Thụy Sĩ vậy á. Nên đeo cái đồng hồ nào mà chính hãng Thụy Sĩ cũng đẹp hết trơn á. 36 cũng hợp, mà 40 cũng hợp, mà 41 cũng được luôn. Bởi vì cổ tay Kỳ Lân ở mức hợp lý vừa phải, nên mình đeo từ 36, 40, 41 đều hợp lý hết. Như đây, hiện tại tay này Kỳ Lân đang đeo chiếc đồng hồ 36 cũng rất hài hòa, rất đẹp. Và hiện tại tay này đeo size 40 cũng rất hài hòa và rất đẹp. Bởi vì cái tay của Kỳ Lân nó ở một mức ở giữa chừng nên mình đeo được cả đồng hồ 36 và 40. Cho nên qua video này Kỳ Lân hy vọng là tất cả các khách sẽ hình dung được là tay của mình đeo chiếc nào là đẹp, 36 hay là 40 hay là 41. Thật ra 40 và 41 nó cũng xem nhau thôi. Chỉ khác nhau đại đa số là 40 là full vàng, còn 41 thường là thép, hoặc là 41 là mix giữa thép và vàng hoặc là vàng.